Xin giới thiệu với quý vị và các bạn, đây là đoàn đại biểu đến từ trường Đại học Thủy Lợi. Hôm nay lên Hồ Hòa Bình để tham quan. Đây là gương mặt kỹ sư Tiên. Anh phát biểu về Hồ Hòa Bình tí nhỉ? Cảm giác của anh khi lên Hồ Hòa Bình thế nào? Rất là vui, rất là vui. Tập sao ấy? Anh thấy tập bây giờ. Con này là 30p. Còn đây là anh Dương. Chú phát biểu thế nào, cảm tưởng khi lên Hồ Hòa Bình lần này? Hỏi xem phải là thủy lợi không? Không, chỉ Còn bác chủ nhà, Nó thuê. bác chủ nhà bác phát biểu tí chứ. Lần thứ Các chú có thấy mấy tỷ lên Hòa Bình rồi. Hòa Bình anh lên mòn mẹ đít rồi. Anh nhảy lên nhờ xe kia để đỡ được vào trong hầm xem. Bây giờ chạy một cho nó về. Hoàng Nga Quý, giới thiệu đi em. Bây giờ anh đừng thôi. Đi